Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi kích hoạt Nhật Nguyệt Thần Chân giả bộ nhắm vào tinh không đấu la để ông ta bỏ chạy, thì Hoắc Vũ Hạo lại chuyển mục tiêu vào những hồn đạo sư cấp 9 của địch. Rất nhanh, hai tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, bầu trời như xuất hiện thêm hai mặt trời nhỏ. Ngay lập tức, Hoắc Vũ Hạo kéo theo Đới Hạo sử dụng hồn kỹ mô phỏng để tăng hình rồi lao thẳng xuống dưới đất. Thấy mục tiêu biến mất, quân đội Nhật Nguyệt lập tức tung ra một trận mưa đạn trải thảm, cày nát toàn bộ khu vực từ vị trí hai người biến mất cho đến 12 cánh cổng đen. Nhưng Hoắc Vũ Hạo đã tính cả, hắn không bay về phía cổng mà xuyên qua ngay biên giới đội hình quân địch, nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Ở phía trên, tinh không đấu la tức đến xanh mặt, ông ta không chỉ bị Hoắc Vũ Hạo mượn chính Nhật Nguyệt Thần Châm của mình để đánh người của mình, mà sau khi biến mất, Hoắc Vũ Hạo còn tiện tay cụm luôn cả hai kiện thần khí cấp 9 đó. Cũng trong lúc này, Hoắc Vũ Hạo đã đưa Đới Hạo đến một nơi an toàn và mở một cánh cổng vong linh, thả toàn bộ đội Bạch Hổ thân vệ ra ngoài rồi rời đi. Kế hoạch giải cứu chấp nhoáng nhưng hoàn hảo đến từng chi tiết đã thành công mỹ mãn. Vài ngày sau, tin tức phòng tuyến phía Tây bị chọc thủng đã lan khắp đại lục. Quân đội của đế quốc Nhật Nguyệt đã tràn vào lãnh thổ Tinh La và nhanh chóng củng cố vị trí. Cả đại lục nín thở, một cuộc chiến tranh quy mô lớn có lẽ sắp sửa bùng nổ. Tuy nhiên, đã 7 ngày trôi qua kể từ trận tập kích kinh hoàng, nhưng quân đội Nhật Nguyệt lại án binh bất động một cách kỳ lạ. Chúng chỉ phong tỏa toàn bộ biên giới, dùng hồn đạo khí dò xét dày đặc, khiến mọi nỗ lực trinh sát của phe Tinh La đều thất bại. Sự im lặng này khiến Hoắc Vũ Hạo cảm thấy bất an, hắn nghi ngờ có một âm mưu nào đó dường như đang được che giấu. Trong khi đó, phe Tinh La đang dốc toàn lực củng cố phòng tuyến, viện quân từ khắp nơi đổ về, 8 quân đoàn hồn sư đã tập kết, công chúa Cửu Cửu đích thân ra tiền tuyến. Tình thế có vẻ đang dần ổn định. Lúc này, khi đang bàn luận với Đới Lạc Lê về sự kỳ quái của quân địch, Hoắc Vũ Hạo đột nhiên bừng tỉnh, hắn chợt cảm thán: xuất quỷ nhập thần, phong tỏa chính xác, chẳng lẽ nói ở trong đó có âm mưu? Hắn quyết định phải đích thân đi xem xét. Đới Lạc Lê cũng đòi đi theo. Vậy là để thuyết phục đối phương giữ bí mật, Hoắc Vũ Hạo đã lấy ra một chén mặc ngân dịch rồi nói: ngươi nhỏ một giọt tinh huyết vào đi. Rất nhanh, Đới Lạc Lê thấy giọt máu của mình và Hoắc Vũ Hạo dung hợp làm một trong chén nước. Lúc này, Vũ Hạo mới tiết lộ thân phận thật sự của mình. Nghe xong, Đới Lạc Lê run rẩy gọi một tiếng ca. Một lời này khiến Hoắc Vũ Hạo vô cùng xúc động. Tiếp theo, hai anh em bí mật rời thành, dưới sự che giấu của hồn kỹ mô phỏng, Hoắc Vũ Hạo dễ dàng đưa Đới Lạc Lê bay vút lên trời cao. Mục tiêu của họ là một kiện hồn đạo khí tham chắc cấp 8 đang lơ lửng ở độ cao 3000m. Chỉ trong nháy mắt, Hoắc Vũ Hạo đã vô hiệu hóa và bỏ túi luôn cả kiện hồn đạo khí đắt đỏ này. Sau đó, hắn quay sang phía em trai mình rồi cười bí hiểm nói: muốn xem thứ kích thích hơn không? Dứt lời, không để đối phương kịp đáp, Hoắc Vũ Hạo buông tay, Đới Lạc Lê rơi tự do giữa không trung, cảm giác sợ hãi tột độ kích phát tiềm năng vũ hồn của hắn. Ngay khi sự tuyệt vọng sắp nuốt chửng lấy Đới Lạc Lê, một bàn tay đã vững vàng đỡ lấy hắn. Sau bài học bay tự do, Hoắc Vũ Hạo không lãng phí thời gian mà nghiêm túc nói: nếu như ta đoán không sai, mục tiêu chân chính của Nhật Nguyệt Đế quốc không phải đế quốc Tinh La chúng ta, mà là Thiên Hồn Đế quốc. Đây là một chiêu dương đông kích tây. Bọn chúng muốn tấn công Tinh La, quốc gia mạnh nhất và có nội tình sâu nhất, để thu hút toàn bộ sự chú ý. Nhưng mục đích thật sự là lừa toàn bộ viện quân của Tinh La, Đấu Linh và cả Thiên Hồn dồn về biên giới phía Tây. Trong lúc phòng tuyến của Thiên Hồn mỏng manh nhất, quân chủ lực của Nhật Nguyệt sẽ bất ngờ tung một đòn chí mạng. Cái lỗ hổng ở Minh Đấu Sơn mạch giờ đây trở thành một con dao kề cổ, khiến Tinh La không dám manh động điều quân đi cứu viện, chỉ có thể trơ mắt nhìn đồng minh bị tấn công. Nói đến đây, Hoắc Vũ Hạo suy nghĩ một lát rồi nghiêm túc ra lệnh: đệ đi nói cho Bạch Hổ công tước chuyện này, ông ta sẽ hiểu. Không nên tiết lộ thân phận của ta, cứ nói là đệ một mình nghĩ ra được. Thời gian không còn nhiều, một khi Thiên Hồn thất thủ, Tinh La sẽ là mục tiêu tiếp theo. Trong khi đó, tại soái tướng trung tâm của quân đội Nhật Nguyệt, một lính liên lạc đang bẩm báo: nguyên soái, một hồn đạo khí tham chắc siêu cao đã mất tích. Đứng giữa đại trướng, trong bộ áo giáp màu đỏ rực là một bóng hình yểu điệu nhưng đầy uy quyền. Nâng nhíu mày, trầm giọng ra lệnh, lập tức tăng cường phong tỏa trinh sát, ngay cả một con ruồi cũng không thể bỏ qua. Và người được gọi là nguyên soái, vị tổng soái 8 quân, người đã vạch ra toàn bộ kế hoạch chiến tranh kinh thiên động địa này, không ai khác chính là Quất Tử, hoàng hậu đương kim của đế quốc Nhật Nguyệt, và là một người Hoắc Vũ Hạo quen thuộc đến không thể quen thuộc hơn. Hóa ra, kẻ địch lớn nhất, đối thủ đáng gờm nhất của Hoắc Vũ Hạo và toàn bộ đại lục lần này lại chính là cô ấy. Cuộc chiến giờ đây đã trở thành một ván cờ cân não giữa hai thiên tài. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ còn hấp dẫn như thế nào? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.